Trên kênh truyền hình SVO TV của Hàn Quốc, trong chương trình Sport Time Interview, trợ lý Lee Jung đã có những chia sẻ hết sức thú vị về huấn luyện viên Park Hang-seo cũng như công việc, đóng góp của mình vào thành công của bóng đá Việt Nam suốt hơn 1 năm qua. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Theo trợ lý Lee Jung, mối quan hệ của ông và huấn luyện viên Park Hang-seo là khá thân thiết. Hai người đã là đồng đội của nhau từ hơn 40 năm trước, trong màu áo câu lạc bộ Lucky Gota Anseo LGCETA. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai người thậm chí còn là bạn cùng phòng ngay từ khi trợ lý Lee mới gia nhập câu lạc bộ này. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Cùng chơi trong vai trò tiền vệ ở câu lạc bộ là tiền thân của FC Seoul với 6 chức vô địch K. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Ông Lee Jung ghi được 10 bàn thắng sau 181 trận chơi ở đây, trong khi đó ông Park Hang-seo ghi được số bàn thắng gấp rưỡi, với số lượng ra sân chỉ non một nửa người trợ lý của mình hiện tại. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Trong khoảng thời gian chơi cho Lucky Gota Anseo, ông Lee Jung từng có một lần dưới trướng huấn luyện viên Park Hang-seo khi được gọi lên tập trung đội tuyển Hàn Quốc ở World Cup 1994, trong khi ông Park đóng vai trò trợ lý. Khi ông Park nói chuyện để đề nghị tôi cùng sang Việt Nam, tôi hơi lo lắng. Mối quan hệ của chúng tôi thì cực kỳ ổn, tuy nhiên điều tôi lo là ông Park chưa hề có kinh nghiệm nắm đội tuyển quốc gia. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Nhưng rồi chúng tôi cũng thống nhất được với nhau rằng đây là một cơ hội tốt để thử thách bản thân, ông Lee tâm sự. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Đây là công việc hoàn toàn mới với chúng tôi, dù cả hai đều đã dẫn dắt các đội bóng chơi K. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở Hàn Quốc, huấn luyện viên Park Hang-seo bảo rằng sự khác biệt không lớn lắm, bởi dù sao ông cũng từng có thời gian làm trợ lý ở đội tuyển quốc gia Hàn Quốc. Điều quan trọng nhất phải làm bằng được đấy chính là giao tiếp. Chúng tôi không thể giao tiếp trực tiếp được với cầu thủ, mà phải qua người phiên dịch, do đó ông Park khuyến khích sự giao tiếp qua ngôn ngữ cơ thể, để tạo sự gần gũi và thân mật với các cầu thủ. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Chúng tôi làm điều đó mọi lúc có thể. Cá nhân tôi tin rằng giữa chúng tôi và các cầu thủ là liên kết từ trái tim đến trái tim, do đó sự cảm thông, thấu hiểu nhau là cực kỳ gần gũi. Đấy là cơ sở lớn nhất để khiến các cầu thủ chơi tốt, hết mình vì đội tuyển, vì huấn luyện viên. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Và đấy cũng là điều biến thầy Park thành huấn luyện viên tuyệt vời nhất của bóng đá Việt Nam, và sự phát triển sẽ còn rất nhiều ở phía trước. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Nếu như thầy Park là chìa khóa để tạo ra sự đoàn kết với các cầu thủ Việt Nam, và giữa các cầu thủ với nhau, với ban huấn luyện, thì tôi lại đóng vai trò lớn ảnh hưởng đến tinh thần của ông. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Tôi là người để ông Park chia sẻ những tâm tư và tham vấn ý kiến của mình. Ông Park giữ cho các học trò thăng hoa, còn tôi giữ cho ông bình ổn trước những căng thẳng, để ông có suy nghĩ và chọn lựa sáng suốt. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Trong suốt ngày tháng ngày làm việc với nhau ở Việt Nam, tôi lắng nghe ông rất nhiều, cẩn thận và tỉ mỉ, cũng như đưa ra những tư vấn để ông lựa chọn. Mối quan hệ của chúng tôi vốn dĩ đã rất lâu dài, tốt đẹp, nhưng đặc biệt gắn kết nhau hơn rất nhiều từ ngày cùng dắt tay nhau sang Việt Nam. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Chúng tôi ngày càng ăn ý, và thời gian khó khăn nhất, vất vả nhất rồi cũng trôi qua.
chúng tôi dành rất nhiều thời gian vào công việc và bắt đầu cảm thấy cần có thời gian để nghỉ ngơi sạc năng lượng cho bản thân. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Sau APEC 2018, chúng tôi bắt đầu tập trung vào việc nghỉ ngơi nhiều hơn. Hiện tại, tôi đã sẵn sàng để tiếp tục cùng huấn luyện viên Park Hang-seo đi tiếp những bước dài hơn với bóng đá Việt Nam. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Tôi thực sự biết ơn ông đã đem tôi đến Việt Nam. Hiện tại, mọi thứ thật tuyệt vời. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.